Bài văn tả cảnh mùa thu ngắn gọn. Bài nam: bốn mùa trong một năm thì mùa nào cũng có một vẻ đẹp riêng, nhưng có lẽ mùa thu là mùa trong lành nhất, đẹp nhất. Dấu hiệu đầu tiên của mùa thu đến là không khí trở nên mát mẻ hơn, làm dịu đi cái nắng gay gắt của mùa hạ chói chang. Bầu trời mùa thu trong xanh, cao vời vợi. Nếu bầu trời mà không có những làn mây trắng, mây hồng điểm tô thì khác gì một bông hoa có sắc mà không có hương. Vậy là một mùa thu nữa lại về. Em yêu mùa thu bởi mùa thu có sắc vàng tươi của hoa cúc, màu vàng nâu của những chiếc lá còn sót lại. Thỉnh thoảng còn có cả đám mây màu xanh phớt hay màu mỡ gà trôi nhẹ nhẹ trên trời như đang khoe sắc thắm của mình. Làn mây mùa hạ khoác tấm áo xanh tươi tràn đầy sức sống, bây giờ đã thay áo mới vàng tươi rực rỡ hơn hết thảy mọi mùa. Em rất thích mùa thu vì thời tiết của mùa thu rất đẹp, dễ chịu và bầu trời thì trong veo.